Có một khoảnh khắc kỳ lạ mà gần như ai trong chúng ta cũng từng trải qua ít nhất một lần trong đời. Bạn đang đi trên một con phố lạ hoặc đang ngồi nói chuyện với một người bạn mới quen thì đột nhiên một cảm giác ập đến. Cảnh này mình đã thấy rồi, câu nói này mình đã nghe rồi, không phải giống như đã thấy mà là chắc chắn đã thấy. Ở đâu đó, lúc nào đó, dù bạn biết rõ mình chưa từng đứng ở đây, chưa từng gặp người này, chưa từng trải qua khoảnh khắc này trước đây. Cảm giác đó chỉ kéo dài vài giây, nhưng trong vài giây ngắn ngủi ấy, cả cơ thể bạn phản ứng như thể vừa chạm vào một điều gì đó thiêng liêng, da sởn gai ốc, nhịp tim khẽ hẫng một nhịp. Có người còn kể lại rằng họ đứng sững lại giữa dòng người, không thể cử động, chỉ để cố gắng nắm bắt cho được cái cảm giác mong manh đang tan biến dần trong đầu. Rất nhiều người gọi đó là dấu hiệu của định mệnh, một tín hiệu từ vũ trụ, bằng chứng cho thấy linh hồn bạn đã sống qua kiếp trước, hoặc bạn vừa thoáng nhìn thấy một viễn cảnh trong tương lai. Cảm giác đó quá thật, quá sống động, đến mức người ta tin rằng phải có một lời giải thích thật đặc biệt, thật huyền bí mới xứng đáng với nó. Nhưng sự thật thì kém lãng mạn hơn nhiều và đáng lo hơn nhiều. Déjà vu không phải là khả năng siêu nhiên, nó là bằng chứng cho thấy bộ não của bạn vừa mới mắc một lỗi nhỏ, một trục trặc chớp nhoáng trong hệ thống ghi nhớ. Và điều đáng sợ nhất không phải là lỗi đó, mà là việc bạn không hề hay biết nó đang xảy ra. Hôm nay, chúng ta sẽ giải mã déjà vu dưới góc nhìn khoa học thần kinh. Vì sao nó xảy ra, nó nói gì về cách bộ não của bạn thực sự vận hành, và tại sao trải nghiệm tưởng như huyền bí này lại có thể khiến một số người rơi vào vòng xoáy hoang mang không lối thoát. Tôi là Alex. Để hiểu déjà vu, trước tiên chúng ta phải hiểu cách bộ não ghi nhớ một điều gì đó là quen thuộc. Hãy tưởng tượng trí nhớ của bạn không phải là một cuốn băng ghi hình duy nhất, nó là hai hệ thống tách biệt, chạy song song và bình thường luôn đồng bộ với nhau một cách hoàn hảo. Hệ thống thứ nhất nằm ở vùng hải mã, hippocampus. Đây là bộ phận chịu trách nhiệm cho việc hồi tưởng, recollection. Nó giống như một thủ thư tận tụy, lục lại từng chi tiết cụ thể mình đã ở đâu, với ai và lúc nào. Hệ thống thứ hai nằm ở vùng vỏ não quanh mũi, rhinal cortex, đặc biệt liên quan mật thiết đến thùy thái dương. Đây là bộ phận chịu trách nhiệm cho cảm giác quen thuộc, familiarity. Nó không cần biết chi tiết, nó chỉ đưa ra một tín hiệu đơn giản, cái này quen hoặc cái này lạ. Bình thường, hai hệ thống này làm việc cùng nhau mượt mà, không có khoảng trống. Bạn gặp lại một người bạn cũ, vùng vỏ não quanh mũi phát tín hiệu quen thuộc, và ngay sau đó, vùng hải mã lập tức cung cấp bối cảnh. À đúng rồi, đây là Lan, bạn học cấp 3. Mình gặp cô ấy ở đám cưới năm ngoái. Cảm giác quen thuộc và ký ức cụ thể luôn đi liền với nhau. Nhưng đôi khi, có một độ trễ cực nhỏ, một sự lệch pha chỉ vài phần nghìn giây giữa hai hệ thống đó. Vùng vỏ não quanh mũi phát ra tín hiệu quen thuộc trước, nhưng vùng hải mã lại chưa kịp, hoặc không thể, tìm ra ký ức cụ thể nào để giải thích cho cảm giác đó. Kết quả là gì? Bạn nhận được một cảm giác quen thuộc mãnh liệt, nhưng hoàn toàn trống rỗng bên trong, không có ký ức nào đi kèm để neo nó lại. Bộ não của bạn vốn luôn cố gắng tạo ra một câu chuyện hợp lý cho mọi cảm giác nó nhận được, buộc phải tự lấp đầy khoảng trống đó. Và nó chọn cách giải thích gần gũi nhất mà bạn có mình đã từng trải qua khoảnh khắc này. Đó không phải là điều đã xảy ra trong quá khứ, đó là một tín hiệu cho biết não bị lạc, đang đi tìm một câu chuyện để gắn vào. Giới khoa học thần kinh đã đưa ra nhiều giả thuyết để giải thích chính xác vì sao độ trễ đó lại xảy ra. 3 cơ chế được nghiên cứu nhiều nhất, và mỗi cơ chế lại hé lộ một điều gì đó thú vị về cách bộ não bạn thực sự hoạt động. Cơ chế 1. Sự trùng khớp một phần, hay còn gọi là Gestalt familiarity. Nhà khoa học nhận thức Ann Cleary tại Đại học Colorado đã dành nhiều năm nghiên cứu hiện tượng này trong phòng thí nghiệm. Bà phát hiện ra rằng déjà vu thường xảy ra khi bố cục không gian trước mắt bạn, chứ không phải chi tiết trùng khớp với một ký ức cũ mà bạn không hề ý thức được. Ví dụ, bạn bước vào một quán cà phê lạ hoắc, chưa từng đến bao giờ, nhưng cách sắp xếp bàn ghế, hướng cửa sổ, vị trí quầy pha chế lại vô tình giống hệt bố cục của một quán cà phê bạn từng ghé một lần nhiều năm trước và đã quên sạch trong trí nhớ có ý thức. Bộ não bạn không nhớ được quán cũ đó, nhưng nó vẫn nhận ra sự trùng khớp về cấu trúc, và nó phát tín hiệu quen thuộc. Bạn không hề nhớ lại quán cà phê cũ, bạn chỉ đang phản ứng với một cái bóng mờ của nó nằm sâu trong tiềm thức. Cơ chế 2. Xử lý kép, dual processing. Một số nhà khoa học tin rằng déjà vu xảy ra khi não bộ xử lý cùng một thông tin thị giác 2 lần,
chỉ cách nhau vài mili giây do một sự phân tâm cực ngắn. Bạn đang nhìn một cảnh não ghi nhận nó, nhưng ngay lúc đó, có một khoảnh khắc sao nhãng cực nhỏ, một tia nắng lóe qua, một tiếng động bất chợt, khiến quá trình xử lý bị gián đoạn. Khi bộ não quay lại nhìn cảnh đó lần thứ hai, chỉ vài phần trăm giây sau, nó vô tình gắn nhãn quen thuộc cho cảnh vừa mới thấy đó, vì thực chất nó đúng là đã thấy rồi. Chỉ có điều khoảng cách thời gian giữa hai lần nhìn quá ngắn, ngắn đến mức ý thức của bạn không kịp nhận ra đó là cùng một khoảnh khắc, chứ không phải một ký ức cũ. Cơ chế 3. Trục trặc trong quá trình chuyển đổi trí nhớ, Memory Misattribution. Bình thường, thông tin đi qua trí nhớ ngắn hạn trước, được xử lý, rồi mới dần được chuyển vào trí nhớ dài hạn. Nhưng đôi khi, do căng thẳng, do thiếu ngủ, do não bộ đang hoạt động ở cường độ cao, một mẩu thông tin vừa mới xảy ra vài giây trước có thể bị nhảy cóc. Được xử lý nhầm như thể nó đến từ trí nhớ dài hạn, tức là một ký ức cũ. Kết quả là bạn có cảm giác một sự kiện vừa mới xảy ra, lại giống như một điều đã từng xảy ra từ rất lâu. 3 cơ chế này khác nhau về chi tiết kỹ thuật, nhưng chúng đều dẫn về cùng một sự thật cốt lõi. Déjà vu không phải là cửa sổ nhìn vào một chiều không gian khác, không phải là dấu vết của kiếp trước. Nó là một lỗi định vị thời gian cực ngắn, cực nhỏ, xảy ra ngay bên trong chính bộ não của bạn. Và có một phát hiện thú vị khác khiến cả câu chuyện này đảo chiều theo hướng tích cực hơn nhiều. Nhà nghiên cứu trí nhớ Craig Mullin tại Đại học Grenoble-Alpes cho rằng déjà vu thực chất là bằng chứng cho thấy một hệ thống trong não bạn đang làm đúng công việc của nó, chứ không phải làm sai. Vùng vỏ não trước trán, nơi chịu trách nhiệm giám sát và kiểm tra tính chính xác của trí nhớ, liên tục quét qua các tín hiệu quen thuộc mà vùng thái dương gửi lên, giống như một bộ phận kiểm duyệt nội bộ. Khi nó phát hiện một tín hiệu quen thuộc đáng ngờ, không đi kèm bằng chứng cụ thể, nó phát ra một cảnh báo: cẩn thận, cảm giác này có thể sai. Chính cái cảm giác kỳ lạ, hơi bối rối mà bạn có khi trải qua déjà vu, cảm giác vừa quen vừa không thể nào là thật, chính là dấu hiệu cho thấy bộ phận kiểm duyệt đó đang hoạt động hiệu quả. Nói cách khác, déjà vu không phải là lúc bộ não bạn hỏng, đó là khoảnh khắc hiếm hoi bạn được nhìn thấy bộ não mình tự kiểm tra chính nó, ngay trước mắt bạn. Cũng chính vì đây là một cơ chế kiểm tra trí nhớ, nên déjà vu có xu hướng xuất hiện nhiều nhất ở nhóm tuổi từ 15 đến 25, khi hệ thống trí nhớ đang ở giai đoạn phát triển và tái cấu trúc mạnh mẽ nhất, rồi giảm dần khi con người già đi. Nó cũng xảy ra thường xuyên hơn ở những người hay đi du lịch hay tiếp xúc với không gian mới, và ở những lúc cơ thể mệt mỏi, thiếu ngủ, căng thẳng kéo dài, những thời điểm mà hệ thống kiểm duyệt trí nhớ phải làm việc quá tải, dễ phát ra những cảnh báo nhầm. Nghe thì có vẻ vô hại, chỉ là một cái nháy mắt của bộ não, kéo dài vài giây rồi biến mất. Vậy tại sao lại phải bận tâm? Bởi vì với một số người, déjà vu không dừng lại ở một trải nghiệm thoáng qua và kỳ lạ, nó trở thành nguồn cơn của một nỗi bất an âm ỉ. Có những người trải qua déjà vu với tần suất bất thường, nhiều lần trong một tuần, thậm chí nhiều lần trong một ngày. Với họ, cảm giác mình đã sống qua khoảnh khắc này không còn là một trải nghiệm thú vị để kể lại cho bạn bè nghe. Nó trở thành một cảm giác mất phương hướng. Một câu hỏi cứ lặp đi lặp lại trong đầu: nếu mình không thể tin vào cảm giác thời gian của chính mình, thì mình còn có thể tin vào điều gì? Đây chính là lúc một hiện tượng thần kinh vô hại có thể trượt sang một dạng lo âu nhận thức nghiêm trọng hơn. Một số người bắt đầu gán cho déjà vu những ý nghĩa tâm linh nặng nề, tin rằng mình đang được báo trước một điều gì đó, hoặc tin rằng thực tại xung quanh mình không đáng tin cậy, giống như một đoạn phim đang bị lỗi. Niềm tin đó, nếu không được gọi tên đúng, có thể nuôi dưỡng một dạng hoang mang tồn tại kéo dài, cảm giác lơ lửng mất kết nối với hiện thực mà tâm lý học gọi là derealization. Hãy tưởng tượng một người trẻ, sau một giai đoạn mất ngủ kéo dài vì áp lực công việc, bắt đầu trải qua déjà vu gần như mỗi ngày. Ban đầu là tò mò, rồi dần dần chuyển thành sợ hãi. Họ bắt đầu tránh những không gian mới vì sợ cảm giác quen thuộc giả tạo đó lại ập đến. Họ lên mạng tìm kiếm, đọc được hàng trăm bài viết về kiếp trước, về vũ trụ song song, về việc thực tại chỉ là một mô phỏng đang bị lỗi. Không ai nói với họ rằng đó chỉ đơn giản là hệ quả của một bộ não đang kiệt sức, đang phải làm việc gấp đôi để duy trì sự tỉnh táo. Và thế là một triệu chứng sinh lý bình thường, hoàn toàn có thể giải thích được, lại âm thầm lớn lên thành một nỗi ám ảnh không tên. Và với một nhóm nhỏ hơn, déjà vu tần suất cao và kéo dài bất thường lại là một dấu hiệu cảnh báo có thật, liên quan đến hoạt động bất thường ở thùy thái dương, đôi khi là dấu hiệu sớm của động kinh thùy thái dương, không phải để làm bạn hoảng sợ, mà để nhấn mạnh một điều:
cảm giác đã từng trải qua mà bạn coi là chuyện vặt vãnh, thực chất là một cánh cửa sổ nhỏ để nhìn vào tình trạng sức khỏe thần kinh của chính mình. Điều trớ trêu là chính vì déjà vu quá ngắn, quá mờ nhạt, quá khó nắm bắt bằng lời, nên phần lớn chúng ta chọn cách lấp đầy nó bằng những câu chuyện to lớn hơn thực tế của nó rất nhiều. Định mệnh, kiếp trước, điềm báo. Chúng ta sợ những khoảng trống không lời giải thích và một lỗi kỹ thuật nhỏ bé của não bộ khi không được gọi đúng tên rất dễ bị biến thành một vết nứt trong chính niềm tin về thực tại của bạn. Vậy phải làm gì khi cảm giác déjà vu ập đến, hoặc khi nó xảy ra với tần suất khiến bạn thấy bất an? Nguyên tắc 1. Gọi đúng tên nó. Ngay khi cảm giác đó xuất hiện, thay vì để bản thân trôi theo câu hỏi chuyện này có ý nghĩa gì, hãy chủ động gọi tên nó. Đây là déjà vu, một hiện tượng thần kinh bình thường, xảy ra với gần 2/3 dân số thế giới ít nhất một lần trong đời. Việc gọi tên một trải nghiệm mơ hồ bằng một khái niệm cụ thể là bước đầu tiên để tước đi quyền lực mà sự mơ hồ đó đang có trên cảm xúc của bạn. Nguyên tắc 2. Đừng gán ý nghĩa tâm linh cho một trục trặc kỹ thuật. Bộ não của bạn là một cỗ máy sinh học cực kỳ phức tạp, vận hành hàng tỷ tín hiệu mỗi giây. Đôi khi nó lỗi nhịp, điều đó không có nghĩa là vũ trụ đang gửi cho bạn một thông điệp. Nó chỉ có nghĩa là bạn đang sở hữu một bộ não con người, một hệ thống tuyệt vời nhưng không hoàn hảo. Học cách tách bạch giữa cảm giác và ý nghĩa là kỹ năng bảo vệ sức khỏe tâm lý quan trọng, không chỉ với déjà vu mà với rất nhiều trải nghiệm nội tâm kỳ lạ khác. Nguyên tắc 3. Theo dõi tần suất, không theo dõi cảm giác. Nếu déjà vu chỉ thỉnh thoảng ghé qua vài lần một năm, đó là dấu hiệu của một bộ não đang hoạt động hoàn toàn bình thường. Nhưng nếu nó xuất hiện dồn dập, đi kèm cảm giác chóng mặt, mùi vị lạ trong miệng hoặc mất phương hướng ngắn, đó là lúc nên tìm đến một chuyên gia thần kinh, không phải vì bạn có vấn đề, mà vì cơ thể bạn đang cố gắng gửi cho bạn một dữ liệu quan trọng và bạn xứng đáng được lắng nghe nó một cách nghiêm túc. Hãy hình dung bộ não của bạn như một người quay phim đang ghi lại cuộc đời bạn theo thời gian thực, khung hình nối tiếp khung hình, không một giây nghỉ. Đôi khi, chỉ đôi khi thôi, người quay phim đó chớp mắt một cái, cuộn phim bị giật nhẹ, một khung hình bị chiếu lại đúng một lần, cực nhanh, đến mức bạn tưởng như mình đang xem một đoạn ký ức từ rất xa xưa. Nhưng đó không phải là một vết nứt trong thực tại của bạn. Đó là bằng chứng cho thấy bộ não bạn vẫn đang làm việc, vẫn đang cố gắng, dù đôi khi không hoàn hảo, để giữ cho bạn một cảm giác liên tục, có ý nghĩa về cuộc đời mình. Lần tới, khi cảm giác đó ập đến, cảnh này mình đã thấy rồi, hãy thử một điều, đừng vội tìm ý nghĩa. Chỉ cần mỉm cười và thầm cảm ơn bộ não vì đã, dù chỉ trong một tích tắc, nhắc bạn nhớ rằng chính bạn cũng là một điều kỳ diệu mà khoa học vẫn chưa giải thích hết. Bạn đã từng trải qua déjà vu chưa? Nó xảy ra trong hoàn cảnh nào? Và bạn cảm thấy thế nào sau đó? Hãy kể cho tôi nghe ở phần bình luận bên dưới. Nếu video này giúp bạn hiểu thêm một chút về bộ não kỳ lạ của chính mình, đừng quên nhấn thích và chia sẻ để nhiều người hơn được nghe câu trả lời này. Tôi là Alex, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.